giả của đài CBN, thì hôm nay có cô Mai Khanh và thầy Khang Bảo. Khán giả đã trở lại cho chương trình Passport to Success, hay là con đường đến thành công. Và sau một tuần mưa rất là nhiều, và sau tuần Thanksgiving, Black Friday, Cyber Monday, và mình đã có cơ hội một lần nữa mình trở lại với trường học Westminster High School. Và hôm nay đặc biệt là mình sẽ cho quý khán giả tìm hiểu thêm về chương trình gì của Mai Khanh. Thì hôm nay là mình sẽ cho quý khán giả tìm hiểu thêm về chương trình ASB, Associate Student Body, hoặc là bằng tiếng Việt là ban chấp hành. Ban chấp hành của nhà trường là những trong này là một cái hội đoàn mà gồm có các em học sinh. Thì mình có các em học sinh từ lớp 9 đến tới lớp 12 là một cái nhóm chung với nhau để mình có thể kế hoạch cho tất cả những cái sự kiện ở nhà trường, giống như là những cái pep rally, registration day, cũng như những cái dancing. Vũ, đừng kêu Vũ. Và cũng có những cái ngày mà có những cái game, những cái football hoặc game, là basketball. Thì có những cái chương trình vừa rồi qua thì mình cũng có rất là nhiều cơ hội để mình đã giới thiệu quý khán giả về những cái em trong gọi là ASB. Và hôm nay đặc biệt nữa là mình sẽ đem cho quý khán giả vào cái lớp học mà dành cho những cái em này, phỏng vấn cô giáo mà dạy cái chương trình ASB. Cũng như là có một em học sinh mà hopefully quý khán giả cũng thấy quen chút xíu, tại vì em này cũng trong đoàn chống thiên năng của mình luôn. Đúng rồi. Ok. Alright, let's go. Kính thưa quý khán giả của đài truyền hình CBN và chương trình Passport to Success, hay là được gọi là con đường đến thành công. Và hôm nay như là thầy Khang và cô Mai Khanh đã có nói chuyện và nói qua về cái chương trình, thì hôm nay Khang có ngồi gần cô Christina Zellner. Christina, if you can give the audience an introduction about yourself. My name is Ms. Zeldner. I am an English teacher here at Westminster High School, and I'm also the ASB director. I have been here now for 3 years. This is my first year actually being a part of ASB and being a part of the program and working really well with the kids. Một lần nữa thầy Khang có ngồi kế bên cô Christina Zellner. Cô Christina Zellner là một cô giáo dạy trường trung học Westminster High, và cô đặc biệt có cái vai trò của cô là ASB advisor, cô là coi về cái chương trình của ASB. Thì tí nữa cô Mai Khanh sẽ nói thêm về cái chương trình ASB là gì. Christina, first question I have for you, since the show is called Passport to Success, can you tell me more about, or tell us about the pathway that you have taken to become a teacher? Yeah, of course. I think that my pathway to become a teacher, it was really a different road, I think, than a lot of other teachers and the way they took. I actually went to Huntington Beach High School, and right after high school, I knew I wanted to become a teacher. I didn't know what kind of teacher, what grade level, but I knew I wanted to go into the education field. So I went over to Long Beach State, and I spent some time there. I went to school my first 3 years. I actually majored in education. I was going to be a teacher, and got 3 years in, talked to a few of my teacher mentors, and they scared me and kind of laid out like, listen, you work this much, this is how much life costs, this is how much, teachers make a year, this is your salary, these are the things and the expenses that you're going to need in life. And it scared me, and it scared me out of the profession for a little bit. So I actually ended up changing my direction. I changed majors. I actually graduated with a communication studies degree, graduated, and I actually worked in sales for a year and a half, and I hated it. It wasn't my passion. It wasn't something that I wanted to do. I did not like going to work, and so I stopped. I took a deep breath. I realized I need to go back to school. So I actually went back to school. I went back to USC. I got my credential and I got my master's together in the program. Christina Zellner nói về cái con đường mà cô đã tìm đến về cái ngành giáo dục đó. Từ khi mà cô học ở trường trung học Huntington Beach High School, thì cô lúc nào cũng muốn làm thành một cô giáo, và sau đó cô đi học đại học Cal State Long Beach. Và cô học thì trong 3 năm đó thì các thầy cô giáo của cô thì nói chung họ cũng nhắc nhở cô là không biết cô có muốn nên đi cái con đường đó không, là tại vì nó rất là tốn nhiều tiền để đi lấy cái bằng dạy. Và sau đó cô mới decide là sau khi mà cô ra trường đại học, cô mới làm một cái nghề gọi là khác, nhưng không có dính giới về giáo dục, là cô là người salesman, là saleswoman. Là cô đi như là bán, như là về business, về bán đồ, nhưng mà cô
không có, cổ mới tìm ra trong một năm khi mà cổ đi làm thì cổ không có thích về cái công việc đó. Và sau khi mà cổ cảm thấy cái công việc làm nó không có, cổ không thích đó, thì cổ mới decide, cổ mới trở lại lấy bằng dạy ở trường USC. Và sau đó cổ thực tập dạy ở trường trung học Westminster High. Tại vì thầy Khang cũng có nhớ, because I remember when you student taught with Miss Bajikian. yes, she's upstairs, right? Uh-huh. And after that, sau đó cổ mới nhà trường họ mới có một cái job open và họ nhận cổ vào 3 years. 3 years already. Wow. Yeah, I know. Isn't that It makes me crazy? feel old. All right. So thank you for sharing with us your pathway to become a teacher. So what pushed you or what motivated you to become an advisor? So I personally just have always had the mentality of I have to keep doing. Like I have to keep challenging. I have to be involved in the campus. I want to get to know my students, not just in the classroom, but on all sides of the spectrum, right? In all facets. And so there was an opportunity last year in which I was approached because I have very good relationships with my students. And after I became aware of the opportunity, I quickly kind of fell in love with it in understanding the different details and everything that ASB has to offer and everything that an ASB advisor, their responsibilities. And I really wanted to get involved and I wanted to be a part of that program. So in learning about that opportunity and learning about the program, that's just kind of how it all came about. Okay. So before I translate what you said, you give us an introduction of what ASB is and what's their role at the school. Right, so ASB, it stands for Associated Student Body. It is basically student government. Okay. So the students take on roles in which they are planning events. They are learning financial planning. They are taking budgets of hundreds of thousands of dollars or a couple $1,000s and taking that money and breaking it down in order to plan the events and understanding what goes into every little thing. They are getting to know all of their student body. They're building culture on the campus. They're building community with one another, right? Their job is to bridge friendships, to bridge relationships, and bring everyone together to make us feel as one because we are the lion's den. So, trước hết thì thầy Khang muốn dịch ra là cô Christina nói là cái cổ involve vào cái chương trình ASB. ASB nó gọi là Associate Student Body, và các em giúp cũng như là dựng ra một cái kế hoạch cho những cái sự kiện trong trường học, như là những cái event mà trường học có, và để giúp các học sinh khác gần gũi với nhau với trường học. Và cổ nói lý do mà cổ khi mà cổ có cái cơ hội để được mời làm người ASB Advisor thì cổ đã nhận liền, tại vì cổ rất là thích involve trong trường học, mà chỉ không phải trong một cái lớp học thôi, mà có cơ hội để tìm hiểu thêm về những cái gì mà ở ngoài lớp học nữa. How is being a classroom teacher different being an advisor, ASB advisor? Like how their role, how they're different? They're completely different. In teaching English, you're with your kids inside, your classroom, and you're teaching them about content, about English. When it comes to ASB, you're seeing more of your student, right? You're getting to know them in the classroom. You're also getting to know them outside of the classroom because you're with them all the time, planning all of these events in which they're here after school hours, doing posters, doing all kinds of things. So it's completely different because I get to teach my students in English about that content, about American literature or British literature, and with ASB I get to teach them a completely different skill set. Okay. So thầy Khang có hỏi cô Christina là khi mà mình dạy, mình là một thầy cô giáo trong lớp học, đối với một người advisor của ASB thì nó khác biệt với nhau và cách nào? Thì cô nói nó rất là khác nhau, tại vì khi mà mình dạy trong lớp học là mình chỉ dạy những cái môn mà mình cần dạy, như là và khi mà cổ làm việc với các em trong ASB để cổ giúp mấy em sửa soạn để mấy em có thể làm một người lãnh đạo trong cái xã hội sau này. ASB is a great program for students to be a part of. It teaches them leadership skills and helps prepare them for their future. Ok, thầy Khang có hỏi cổ đó là ví dụ phụ huynh nào mà có các con em trong cái chương trình ASB ở trường trung học đó, thì nó là một điều tốt là các em được có cơ hội để làm một người lãnh đạo tốt sau này. Và and also we always have parents that don't know why their student when they in ASB stay back to school so late. What's the reason?
So the reason that a lot of ASB students will stay late into the school day is because they're helping prepare for coming events, getting things done that need to be done, making posters, contacting teachers, making sure everything's set and in preparation for an upcoming event. Ok, và cái thầy Khang cũng có nhắc là khi đó phụ huynh nào mà các con em mà ở trường học trong ASB mà trường học trễ đó, là thường mấy em ở lại mấy em giúp làm những cái poster và tập cho những cái event mà để chuẩn bị kế tiếp. Cho nên mình đừng có lo, và nếu mình cần cái gì thì mình lúc nào mình cũng nên liên lạc với trường học hay là người ASB advisor. Any upcoming ASB event that you guys are planning? Yes. So there is an upcoming ASB event actually December 8th, this Sunday at Grit Cycle in Huntington Beach. Okay. All Westminster High School teachers, staff, families, community members, district levels are all invited on Sunday at 12 o'clock noon to participate in a workout class, a spinning cycle class. And all of that money is directly going back to our Westminster High School families during the holiday season for those who are in need. Okay. And what do they do with this class? Like, it's an exercise class. Okay. So you get to go on a bike. It's a stationary bike, and you're working out, following a leader in the class, and you're just spinning, sweating it out before the holiday season. Trong những cái tuần tới đây thì trong mấy em trong ASB hay là nhà trường có những cái chương trình gì, thì cô nói có một cái chương trình rất là tốt là có thể giúp những cái tiền mà họ gây quỹ trong chương trình đó sẽ giúp được cho các gia đình của các em học sinh mà cần giúp đỡ trong những cái ngày mà holiday như là ngày Noel rồi đó, thì nó gọi là what is it called? Spinning for a cause. Spinning for a cause là những thầy cô giáo, những người trong cộng đồng hay là phó hiệu trưởng hay là các gia đình của những các em học sinh, người nào cũng có thể đăng ký được. What day is it again? December 8th, this Sunday. So nó là chủ nhật này, cho nên quý khán giả nào mà xem cái chương trình thứ bảy này đó thì còn có thể có cơ hội sẽ đăng ký, và khi mình đăng ký thì mình sẽ tới đó mình exercise, mình tập thể dục, mình đạp xe đạp, nhưng mà cái điều tốt là cái tiền họ gây quỹ đó sẽ cho những cái gia đình, các em học sinh trong cộng đồng, gia đình trong cộng đồng mà cần cái tiền đó. Có thể tới cái ngày đó, ngày chủ nhật, what time is it again? 12. Lúc 12 giờ. Tí nữa có địa chỉ trong cái flyer đó thì quý khán giả tới có thể đăng ký đó, nhưng mà phải đem tiền cash, and it is 35 đồng. Nhưng mà cái tiền đó nói chung là nó sẽ gây quỹ để giúp cho những cái gia đình mà cần giúp đỡ trong cộng đồng của mình. Alright, thank you so much, Christina. Thank you.